Giả sử có một ngày khi tôi chết đi, người ghét tôi họ sẽ nhảy búa, người yêu tôi họ sẽ khóc như mưa. Ngày thứ hai qua đi, thân xác tôi sẽ được chôn dưới lòng đất. Người ghét tôi nhìn thấy mộ tôi, họ chỉ mỉm cười và bước đi. Người yêu tôi không dám quay đầu nhìn lại dù chỉ một lần. Một năm sau, thân xác thịt của tôi đã trở nên mục nát. Ngôi mộ của tôi cỏ mọc tùm trong sương gió. Người ghét tôi sau khi ăn uống no say, đôi khi vẫn rất khó chịu khi nhắc đến tên tôi. Người yêu tôi trong đêm khuya vắng vẻ vẫn khóc thầm gọi tên tôi. 10 năm sau, thân xác tôi không còn nữa, chỉ còn lại bộ xương cốt. Người ghét tôi không còn nhớ mặt tôi nữa, mà chỉ còn nhớ tên tôi một cách mơ hồ. Người yêu tôi đôi khi trầm lắng trong giây lát khi nhớ đến tên tôi. Cuộc sống khiến cho mọi thứ dần dần trở nên phai nhạt. Mấy chục năm sau, ngôi mộ của tôi trải qua bao mùa mưa gió, chỉ còn lại một bãi đất hoang vu. Người ghét tôi không còn nhớ tôi nữa, người yêu tôi cũng đã nằm xuống đất rồi. Đối với thế giới này, tôi đã trở thành hư vô. Những phấn đấu một đời của tôi với bao của cải vật chất không thể mang đi thậm chí là một cọng cỏ. Những ham muốn theo đuổi một đời của tôi không thể mang đi một chút hư danh cũng không được. Kiếp này, cho dù là giàu sang hay nghèo hèn, rốt cuộc cũng phải đi đến bước cuối cùng này. Đến khi nhìn lại mới thấy uổng phí một đời. Tôi muốn khóc nhưng không thể khóc thành tiếng. Tôi hối hận nhưng tất cả đã quá muộn màng. Hãy sống một cách thiết thực, đừng vì ánh mắt của người đời hay tiêu chuẩn đánh giá của bất kỳ ai. Yêu hận tình thù chỉ tồn tại khi chúng ta còn sống. 100 năm qua đi chỉ trong một nháy mắt, cuối cùng cũng chỉ còn lại nắm tro tàn.